Máy cắt đa năng xuất xứ của Thái và công nghệ của Nhật. Sản phẩm đi kèm là gồm các mũi xoáy và phụ kiện. Còn đây là một máy mới 100% nguyên chiếc máy cắt, cầm rất thon gọn và vừa tay. Máy có công suất là 1480W với tốc độ vòng quay là 13.000 vòng và điện volt của nó là 220V. Máy cầm dùng để cắt lưỡi tấc mốt và đa năng bao gồm là cắt gạch, cắt gỗ và cắt đá, vân vân. Các bạn có thể quan sát được rất rõ tổng thể chi tiết sản phẩm bên mình.